hướng dẫn mọi người bắt hoa hồng cụp nhé. Thì ở đây mình sẽ sử dụng lưỡi hoa hồng dài, sẽ có mã số là SD84 bạn. Trước khi mình sẽ đi đế hoa này, mọi người đi đế hoa mình sẽ cầm đầu nhỏ hướng lên trên nhé. Mình đi đế hình đó nhé. Mọi người đi nhỏ hướng lên.